Mùa xuân Kỷ Dậu 1789, dân tộc Việt Nam viết nên bản hùng ca bất tử. Quang Trung đại phá quân Thanh, Thăng Long trong biến loạn. Cuối năm 1788, kinh thành Thăng Long rơi vào cơn biến loạn chưa từng có trong lịch sử. Sau nhiều năm Triều Lê suy yếu, quyền lực rơi vào tay thế lực Tây Sơn đang trỗi dậy mạnh mẽ từ phương Nam. Giữa vòng xoáy tranh đoạt, vua Lê Chiêu Thống bệ hạ đã đi, kinh thành không có còn chủ. Ông e rằng ngai vàng tổ tiên để lại sẽ bị cuốn phăng bởi làn Trẫm không thể ở lại. Tây Sơn. Chỉ còn một con đường. Trong đêm Trẫm tối rời mịt mù, kinh thành, Lê Chiêu Thống cùng đám cận thần vội vã rời khỏi Thăng chỉ Long, mong chạy lên biên còn giới Lạng ngày Sơn trở tìm đường lại. cầu viện nhà Thanh. Thần Lê Chiêu Thống khẩn cầu Hoàng đế Càn Long ban binh cứu viện giao chỉ. Hãy đi, dù có chết cũng phải mang được tấu này đến Yên Kinh. Đoàn sứ giả do Ngô Nhậm dẫn đầu vượt qua hàng ngàn dặm núi rừng phương Bắc, Khởi mang hành theo trong chiếu đêm. thư khẩn cấp của vua Lê, xin Hoàng đế Càn Long cứu vãn cơ nghiệp Triều Lê đang sụp đổ. Vì xã tắc, dù chết cũng phải tới Yên Kinh. Sau hơn 20 ngày đường, sứ giả Đại Việt cuối cùng cũng đến được Tử Cấm thành Bắc Kinh, quỳ dâng chiếu thư lên Hoàng đế Càn Long, người đang trị vì Thiên Triều Mãn Thanh trong thời kỳ cực thịnh. Đại Việt quốc Lê Vương Thần Lê Chiêu Thống dâng thư cầu viện hoàng thượng. Đọc xong chiếu thư, Càn Long khẽ gật đầu. Ông thấy trong đó cơ hội mở rộng ảnh hưởng xuống phương Nam, đồng thời phô trương uy quyền của Thiên Triều. 一根小活也敢拖回皇主？我建议叛京去举活交钱。 Sau nhiều ngày bàn bạc với quần thần, Càn Long quyết định 苏世区，去每你续经南团，聚坏交举臭机，以吞天炭。Xin thỉnh dụ. lấy danh nghĩa phò Lê diệt Tây Sơn, đem quân sang can thiệp Đại Việt. Ngày 15 tháng 11 năm Mậu Thân 1788, Hoàng đế Càn Long phong Tôn Sĩ Nghị làm chánh thống quân, tổng chỉ huy toàn chiến dịch. Sầm Nghi Đống được cử làm phó tướng, trấn thủ vùng Khương Thượng. 教授 Hứa Thế 必 Hành, 在 một 奸 võ 朝 tướng lừng 胡 danh, 下。 chỉ huy cánh quân tinh nhuệ đóng tại Ngọc Hồi, làm mũi tiến chính vào Thăng Xin Long. trời Phật chứng giám, Cùng với đó là hàng loạt giúp tướng lĩnh trẫm khác, phục Thượng quốc. Duy Thăng, Ô Đại Kinh, Lý Hóa Long được lệnh phối hợp đồng bộ. bệ hạ, hoàng đế Càn Long đã hạ chỉ xuất binh rồi. Liệu đó là cứu tinh hay là xiềng xích mới? Tổng cộng 29 vạn đại quân, chia thành 4 đảo từ Quảng Tây, Quảng Đông, Vân Nam và Quý Châu ồ ạt tiến xuống biên giới Đại Việt. Ngày 17 tháng Chạp năm Mậu Thân 1788, quân Thanh vượt ải Nam Quan, tiến vào Lạng Sơn. Dọc đường, quân Thanh chiếm giữ các trấn thành nhỏ, tiến sâu xuống Bắc Giang, Bắc Ninh, mở đường đánh thẳng vào Thăng Long.看守混所，10日之内，南方必定平定的。清兵再起，南寸必sống收。北风再冷，越冷不言我大清的庞错之事话。 Phía sau, Tôn Sĩ Nghị cưỡi chiến mã trắng, cầm cờ lệnh Long Tinh, hô to trong gió bấc. 处于配牺牲时。
交钱之地，今日属我大清。 Khi 29 vạn quân Thanh tiến vào Thăng Long trong ánh lửa và khói sương, thì ở phương Nam, tại Phú Xuân, Thuận Hóa, một vị anh hùng đã đứng dậy. Ông Nguyễn Huệ, vị tướng áo vải Tây Sơn, chỉ trong 5 ngày đêm, thống lĩnh đại binh tiến ra Bắc, viết nên bản hùng ca đại phá quân Thanh mùa xuân Kỷ Dậu 1789. Trẫm sẽ khôi phục cơ đồ này. Thiên Mỹ Sú Chu, An Nam xoay liệt. Thần An Nam Quốc Vương tiếp chỉ. Mùa đông năm Mậu Thân 1788, kinh thành Thăng Long chìm trong hoảng loạn. Quân Thanh từ phương Bắc tràn vào Đại Việt, chiếm đóng khắp nơi trong thành và các vùng phụ cận. Chúng đi lại hiên ngang giữa phố phường, chẳng kiêng nể triều đình hay dân chúng. Lính tráng bắt dân phu quân vác, đào hầm, dựng trại, chuẩn bị chiến sự với quân Tây Sơn. Trai tráng khỏe mạnh bị ép đi tòng quân, lòng dân oán hận. 符旨明天，即是后果自负。 Chúng nó giày xéo đất này đến bao giờ? Phố phường Thăng Long tiêu điều, vắng lặng. Người đóng cửa cài then, lòng nặng nỗi lo âu cho vận nước. Thế nhưng trong sâu thẳm trái tim dân Đại Việt, ai ai cũng thầm mong một ngày trời Nam lại sáng, Giang Sơn lại về tay người Việt. Tây Sơn sẽ trở lại. Phú Xuân, cuối tháng 11 năm Mậu Thân. Chủ tướng, quân Thanh đã vào Thăng Long. Trước tình thế nguy nan, tin dữ dồn dập báo Từ về. bao giờ? Không còn đường lui. Ta phải ra Bắc cứu nước. Thề đánh tan giặc Thanh, rửa nhục sông núi. Sát! Chỉ có tiến, không có lui. Phải cứu dân ta khỏi ách ngoại bang. Thiên hạ cần minh chủ, xin tướng quân lên ngôi cứu nước. Ba quân tướng sĩ đồng lòng thỉnh cầu Nguyễn Huệ sớm lên ngôi để chính danh giấy nghĩa. Ngày 25 tháng 11 năm Mậu Thân, 22 tháng 12 năm 1788, tại Phú Xuân, ta lấy niên hiệu Quang Trung, đem quân bắc phạt, cứu dân Đại Việt. Đánh cho để dài tóc, đánh cho để đen răng, đánh cho nó chích luân bất phản, đánh cho nó phiến giáp bất hoàng, đánh cho sử tri Nam Quốc anh hùng chi hữu chủ. Giảng tuế! sau buổi đăng cơ, Quang Trung lập tức hạ lệnh tổng động viên. Ba quân ứng tiếng, chống trận dậy trời. Đại quân Tây Sơn tức tốc xuất phát bắc một phạt. trận rửa sạch nhục nước. Vì nước theo vua Quang Trung. Em Quang Trung thân chinh dẫn đầu, quân lệnh truyền đến xuống. Thăng Long trong 7 ngày. Ba người làm một đội, thay phiên khiêng võng, không dừng nghỉ giữa đường. Hàng vạn binh sĩ rầm rập vượt đèo Hải Vân, vượt sông Danh, chỉ trong 5 ngày đêm đã tới Nghệ An. Tiến lên! Tiến lên! Tiến lên! Dân no, quân mới mạnh. Tại đây, nhà vua dừng lại chiêu mộ thêm binh mã, khích lệ dân Người tâm. dân là gốc nước. Giặc đến, vua tôi đồng lòng. Người người nô nức nhập ngũ, đội ngũ Tây Sơn lên đến hơn 10 vạn quân, khí thế vang trời. Trận này
định dẫn nước. Dân tộc này sẽ không cúi đầu trước ai. Chỉ 10 ngày, ta sẽ lấy lại Thăng Long. 30 vạn quân Thanh không đáng sợ bằng ý chí một dân tộc. Ai có sức góp sức, ai có gươm góp gươm. Này là lúc cứu nước. Toàn quân một lòng. Hành quân ra Bắc. Đến Tam Điệp rồi, nghỉ một đêm rồi lại tiến. Phải thần tốc bất ngờ. Đêm 30 Đánh tháng trước Chạp năm khi Mậu chúng Thân, kịp trở tay. 25 tháng 1 năm 1789, Quang Trung cho Hôm quân nay ăn Tết sớm. ta cho quân ăn ban Tết lệnh sớm. Ăn xong rồi tiến ra Thăng Long. Ăn Tết sớm rồi, giờ chỉ chờ lệnh tiến quân. Ăn xong, tiến ra Thăng Long. Một trận đánh dẹp sạch quân xâm lược, rửa hận cho non sông. Phân binh ba ngã, đánh vào tim chúng. Một trận quyết định vận mệnh nước Nam. Ba cánh quân Tây Sơn chia đường tiến ra Bắc. Cánh tiền phong do Đô đốc Bảo dẫn đầu, cánh trung quân do Quang Trung thân chinh, cánh hậu do Đô đốc Giữ Lộc vũ yểm khí trợ. cao, không để ướt thuốc súng. Đánh đuổi giặc Thanh đi con ơi. Đại quân hành quân thần tốc ngày đêm, ánh đuốc sáng rực trời Bắc. Nhân dân Bắc Hà hân hoan đón chào, dâng cơm áo, chỉ đường, tiếp ứng. Lòng dân như lửa, ai ai cũng khát khao trừ giặc Thanh, dựng lại cơ đồ Đại Việt. Giờ đã điểm, thần tốc như sấm. Quân Thanh trong thành nghe đây. Rạng sáng mùng 4 tháng Giêng Đầu năm hàng Kỷ Dậu, sẽ được tha. 28 tháng 1 năm 1789, 是谁在外 đại 面？ quân Tây Sơn vây kín đồn Hà Hồi. Tiếng loa vang dội trong đêm. Quân Thanh hãy mở 西山 cửa, 蠢太多了， sẽ 我 được 们 tha 惨不 mạng. 受了。 Trái lệnh, ắt nguy. Sau một đêm run sợ, thấy thế quân Tây Sơn như sóng dữ, quân Thanh trong đồn đồng loạt xin hàng. Bỏ vũ khí xuống, ai đầu hàng sẽ được tha mạng. Trận đầu tiên không cần đổ máu, lòng trời Quang Trung cũng chiếm được thuận. Hà Hồi mà không tốn một giọt máu. Đại phá quân Thanh. Đô đốc Long, danh tướng Tây Sơn, được giao nhiệm vụ công phá đồn Khương Thượng, nơi tướng Sầm Nghi Đống trấn giữ cùng hàng vạn quân Thanh tinh nhuệ. Bình minh mồng năm Tết, cờ đỏ Tây Sơn tung bay, khói lửa rực trời. 石手将船。哦， Leo lên, tiến vào đồn. Quân Tây Sơn như thác đổ, xông thẳng vào chiến địa. Thôi xa, toàn thôi. Phòng tuyến của Sầm Nghi Đống vỡ tan. Quân Thanh hoảng loạn, dẫm lên cả cờ rồng Mãn Thanh đang cháy dở, tháo chạy giữa khói lửa ngập trời.
我奏已去下。 Giữa đống cho tàn, Sầm Nghi Đống, vị tướng già trung thành, biết rằng thế đã cùng, lực đã kiệt. Ông đứng lặng dưới gốc cây cổ thụ, nhìn khói lửa phủ kín Thăng Long. Trong giây phút cuối, ông khẽ nói. Một dải lụa trắng khẽ lay trong gió hoàng hôn, biểu tượng cho lòng chung và sự sụp đổ của một thời. Khi mặt trời lên, lá cờ Tây Sơn tung bay trên đồn Khương Thượng. Tiếng hô chiến thắng vang dậy đất trời. Ngày mồng 4 Tết Kỷ Dậu, tức 29 tháng 1 năm 1789 dương lịch, đại quân Tây Sơn đã tiến sát Ngọc Hồi. Giờ dần, mồng 5 Tết, tức khoảng 5 giờ sáng ngày 30 tháng 1 năm 1789, Hoàng đế Quang Trung tự mình duyệt quân, hạ lệnh. Toàn quân nghe lệnh, công phá đồn Ngọc Hồi. Võ voi của Quang Trung dẫn đầu đánh thốc vào trung quân giặc. Tướng Thanh là Hứa Thế Hanh trấn giữ. Trận địa giặc kiên cố, hào sâu, rào tre, súng pháo chằng chịt. Phá thành Ngọc Hồi, tiến lên, giữ đội hình, khiên chắn phía trước, tiến lên. Quân Tây Sơn chia ba mũi, chùm rơm ướt lên người để chống pháo hỏa, xông thẳng vào lũy tre và chiến lũy Ngọc Hồi. Giữ vững hàng ngũ, tiến lên. Vì nước, bao vây toàn bộ, không cho một tên địch chạy thoát. Dựng thang, bám sát tường thành.快开火，别让他们开进。出战，预筑城坟，giữ vững hàng ngũ, bước. Bắn cho thành Ngọc Hồi sụp đổ. Nạp đạn. Bắn. Khai票. 把他们炸回去. Pháo thanh nổ vang, đất trời mịt mù. Nhưng ba quân Việt không nao núng. Bắn phá cổng thành. Dọn đường xung phong. Tướng Hứa Thế Hanh tử trận trong hỗn loạn. Thành Ngọc Hồi cùng vỡ như nước tràn đê. Quân Thanh tan tác bỏ chạy về Đống Đa. Trận Ngọc Hồi, Đống Đa diễn ra trong buổi sớm mùa xuân năm Kỷ Dậu, là khúc tráng ca rửa nhục ngàn năm phương Bắc Quang Trung Hoàng đế, người đã thắp sáng mùa xuân chiến thắng. Tại kinh thành Thăng Long, 秦处斗人，欲回师小，欲心犹战死，保不了吧？走！ Hứa Thế Hanh, tổng chỉ huy đồn Ngọc Hồi, đã tử trận giữa biển lửa gươm đao. Chỉ trong chốc lát, đồn Ngọc Hồi sụp đổ, Khương Thượng thất thủ, chống trận Tây Sơn vang dậy cả vùng trời. Trong doanh trại phía Bắc thành, Tôn Sĩ Nghị nghe tin, kinh hồn bạt vía. Theo Hoàng Lê Nhất thống chí, Sĩ Nghị sợ mất mật, bỏ cả ấn tín, quân kỳ lên ngựa chạy trước trong đêm tối. Không để tên nào sống sót. Hàng vạn quân Thanh trong kinh thành hoảng loạn cực độ, mạnh ai nấy chạy. Xe pháo, vũ khí, lương thảo bỏ lại la liệt trên đường. Phố phường Thăng Long chìm trong cảnh hỗn mang tiếng vó ngựa, tiếng hò hét, tiếng khóc than của binh lính tan rã hòa lẫn trong mù sương buổi sớm. Quân Thanh tan rã từng mảng, chạy theo nhiều hướng khác nhau. Kẻ vượt sông Nhị, người men theo đê Yên Phụ, kẻ chạy ngược về phía sơn Tây. Tôn Sĩ Nghị cắt đứt cầu phao sông Nhị. Vô số lính Thanh rơi xuống dòng nước lạnh giá mà chết đuối. Xác nổi trắng xóa một khúc sông Hồng. Quân dân Bắc Hà đồng lòng đứng lên, chặn đánh tàn quân Thanh tắc nẻo đường. Từ Thăng Long đến Phú Lương, Thái Nguyên, đường dài hơn 200 dặm, xác giặc nằm ngổn ngang. Cuối cùng, Tôn Sĩ Nghị cùng một số tàn binh chạy được đến ải Nam Quan, Lạng Sơn. Thoát thân về Trung Quốc chỉ sau 4 ngày đường. Từ 29 vạn quân hùng hậu ban đầu, chỉ còn chưa đầy 2 vạn sống sót. Quân xâm lược đã bị quét sạch khỏi đất nước này. Ngày mùng 5 tháng Giêng năm Kỷ Dậu, 29 tháng 1 năm 1789, Hoàng đế Quang Trung cưỡi voi chặt, mặc giáp vàng,
dẫn đầu đại quân tiến vào Thăng Long giữa tiếng hò reo vang dội của muôn dân. Người người kéo ra đường, dâng hương, tung hoa, khóc trong niềm vui vỡ òa. Trời đất chứng giám, dân yên, nước mạnh, xã tắc bền lâu. Giang Sơn lại thuộc về người Việt. Đại Việt lại quật khởi giữa trời Nam. Khói lửa tắt dần, tiếng trống đồng rền vang khắp kinh thành. Chiến thắng mùa Xuân Kỷ Dậu 1789 là một trong những chiến công hiển hách nhất trong lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc Việt Nam. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo. Đại Nam ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.